Đạo làm con xin đừng quên hiếu ơn vuông tròn. Lúc cha mẹ còn xin hãy dành nhiều thời gian chăm sóc yêu thương. Đừng để một mai khi mà hương khói nhang hiu quạnh, mẹ cha chỉ có chúng ta là niềm an ủi. Con cái dù ra làm sao, đứa nào buồn mẹ cũng đau lòng.